Xin chào mọi người và chào mừng đã quay trở lại. Thử tưởng tượng một khu vườn công nghệ cao nhé, nơi mà những đóa hoa giá trị như lan, ly hay là hồng đang bung nở rực rỡ nhất, hoàn toàn không bị ảnh hưởng bởi thời tiết bên ngoài. Nghe thật lý tưởng phải không? Đó chính là tiềm năng của nông nghiệp công nghệ cao. Nhưng mà, ngay cả trong một môi trường được kiểm soát gần như hoàn hảo như vậy, vẫn luôn có một mối nguy hiểm đang rình rập. Vậy thì cái gì mới là kẻ thù thật sự có thể hủy hoại cả một vụ mùa được đầu tư kỹ lưỡng? Câu trả lời có lẽ sẽ làm nhiều người phải ngạc nhiên đấy. Chính là nó, độ ẩm cao không được kiểm soát. Một yếu tố nghe thì có vẻ vô hại, nhưng thực chất lại là gốc rễ của hầu hết các vấn đề nan giải nhất trong nhà kính trồng hoa. Ok, bây giờ chúng ta sẽ đi sâu hơn một chút. Môi trường nhà kính, nó rất hay ở chỗ là che chắn cho cây trồng. Nhưng chính cái sự kín đó lại vô tình biến nơi đây thành một cái lồng ấp hoàn hảo cho các loại nấm bệnh phát triển, nếu như độ ẩm không được quản lý đúng cách. Đây mọi người có thể thấy những thiệt hại rất cụ thể. Bệnh mốc xám thì không chỉ làm hoa bị xấu đâu, nó gây thối nhũn, coi như là mất trắng. Bệnh phân trắng thì lại giống như tấn công vào lá phổi của cây, làm cây yếu đi, không lớn nổi. Còn bệnh thán thư thì đánh thẳng vào vẻ đẹp, thực quyết định giá trị của bông hoa. Điểm chung của tất cả đều do độ ẩm quá cao mà ra. Vậy thông thường, các nhà vườn làm gì? Nhiều nơi vẫn nghĩ là chỉ cần lắp quạt thông gió là xong. Nhưng thực tế, đây lại là một quan niệm rất phổ biến nhưng lại hoàn toàn sai lầm. Để xem tại sao cách này lại không ổn nhé. Đây là câu hỏi cực kỳ quan trọng, bởi vì nó có vẻ hơi ngược với suy nghĩ thông thường đúng không? Không khí lưu thông mà, tại sao độ ẩm lại không giảm đi? Mấu chốt nằm ở đây này. Quạt thông gió chỉ đơn thuần là luân chuyển không khí tù đọng bên trong. Với khí hậu ở Việt Nam mình, vào những ngày mưa hay trời nồm, bật quạt thông gió lên thì chẳng khác nào mình đang bơm thêm hơi ẩm từ bên ngoài vào. Nó không hề tách ẩm ra khỏi không khí, thậm chí còn làm mọi thứ tệ hơn. Và tất nhiên, nó không thể nào duy trì độ ẩm ở một con số chính xác được. Vậy thì, một giải pháp đúng đắn và hiệu quả nó sẽ trông như thế nào? Để tôi chia sẻ một trường hợp thực tế mà chính DA chúng tôi vừa triển khai. Đây là dự án tại một trang trại hoa công nghệ cao, nơi chúng tôi đã lắp đặt một hệ thống chuyên dụng để giải quyết dứt điểm vấn đề này. Cụ thể trong dự án này, chúng tôi đã tư vấn và lắp đặt 2 máy hút ẩm công nghiệp model DA RE300. Đây không phải là mấy cái máy gia dụng nhỏ đâu nhá, mà là thiết bị chuyên dụng, được thiết kế để hoạt động trong những môi trường yêu cầu sự kiểm soát cực kỳ nghiêm ngặt. Mỗi một chiếc máy này, một ngày nó có thể tách ra khỏi không khí tới 300 lít nước. 300 lít! Mọi người cứ hình dung là mỗi ngày mình đổ đi hàng trăm chai nước khoáng loại lớn đấy. Với công suất như vậy thì nấm mốc làm gì còn môi trường để mà phát triển nữa. Nhưng công suất lớn chỉ là một phần thôi. Cái đắt giá nhất chính là khả năng kiểm soát chính xác. Mục tiêu của chúng tôi không phải là làm cho không khí khô cong, mà là giữ nó ổn định ở ngưỡng vàng 60-70%. Ở mức này, cây vẫn thoát hơi nước và quang hợp một cách khỏe mạnh, nhưng nấm bệnh thì lại không thể sinh sôi được. Còn con số này nữa, nó đại diện cho một lợi ích cực lớn về mặt kinh tế, hiệu quả năng lượng. Vì sử dụng công nghệ bơm nhiệt, hay còn gọi là heat pump, nên hệ thống này tiết kiệm được từ 50-70% tiền điện so với các phương pháp sấy điện trở cũ. Đây là một bài toán kinh tế rất quan trọng cho các chủ trang trại. Và đây là thành quả thực tế mà chúng tôi ghi nhận được. Tỷ lệ bệnh nấm giảm đột ngột, kéo theo đó là chi phí cho thuốc bảo vệ thực vật cũng giảm theo. Hoa thì đẹp đồng đều, chất lượng cao hơn hẳn. Và điều tuyệt vời nhất là chủ trang trại giờ đây đã hoàn toàn làm chủ được cuộc chơi, không còn phải phập phồng lo lắng đánh cược với thời tiết nữa. Nhưng câu chuyện chưa dừng lại ở đó đâu. Việc kiểm soát độ ẩm nó không chỉ quan trọng lúc trồng, giá trị của một bông hoa còn phụ thuộc rất nhiều vào khâu bảo quản và xử lý sau khi thu hoạch nữa. Ở đây chúng ta có hai bài toán hoàn toàn khác nhau. Với hoa tươi bảo quản trong kho lạnh nhiệt độ rất thấp, vấn đề chính là hơi nước ngưng tụ làm thối cánh hoa. Lúc này thì cần đến máy hút ẩm Rotor Dezeno chuyên dụng, nó vẫn chạy tốt ở nhiệt độ chỉ 2-5 độ C. Còn với hoa sấy nghệ thuật, nếu sấy nóng quá thì hỏng hết màu sắc, hình dáng. Giải pháp lúc này lại là máy sấy heat pump Dexwell, sấy ở nhiệt độ thấp thôi, giúp giữ lại trọn vẹn vẻ đẹp của bông hoa. Ok, đến đây thì chắc chắn là sẽ có một vài câu hỏi, vài băn khoăn về việc áp dụng công nghệ này. Giờ chúng ta hãy cùng nhau giải đáp những thắc mắc phổ biến nhất để thấy rằng đây thực sự là một khoản đầu tư chiến lược cho tương lai. Câu hỏi đầu tiên, và cũng là câu hỏi thực tế nhất, chi phí. Liệu bỏ ra một khoản tiền ban đầu có đáng không, hay là cứ tiếp tục dùng thuốc diệt nấm cho rẻ? Vấn đề nằm ở tư duy. Thay vì coi nó là một chi phí, chúng ta nên xem nó là một khoản đầu tư. Đầu tư để phòng bệnh tận gốc, để giảm phụ thuộc vào hóa chất, và quan trọng hơn cả là để tạo ra một sản phẩm hoa sạch, an toàn, có giá trị thương phẩm cao hơn rất nhiều. Một câu hỏi khác rất hơi, mang tính kỹ thuật hơn. Liệu hút ẩm như vậy có làm ảnh hưởng gì xấu đến sức khỏe của cây trồng không? Câu trả lời dứt khoát là không. Phải nhắc lại một lần nữa, mục tiêu của chúng ta là kiểm soát chứ không phải là triệt tiêu độ ẩm. Ở cái ngưỡng 60-70% đó, cây vẫn hô hấp quang hợp hoàn toàn bình thường, nhưng nấm mốc thì lại không sống nổi. Đó chính là sự cân bằng hoàn hảo. Vậy tại sao lại phải là công nghệ heat pump? Rất đơn giản, vì nó là công cụ phù hợp nhất cho công việc này.
Trong điều kiện nhiệt độ của nhà kính, tức là luôn trên 15 độ C, thì công nghệ ngưng tụ bằng heat pump như dòng DR VRE sẽ cho hiệu quả hút ẩm cao nhất với chi phí vận hành thấp nhất. Buổi chia sẻ hôm nay xin được kết lại bằng một câu hỏi mở. Khi mà nông nghiệp đang ngày một thông minh hơn, sạch hơn, bền vững hơn, thì việc chủ động kiểm soát môi trường như độ ẩm không còn là một sự lựa chọn nữa, mà nó gần như là một yêu cầu bắt buộc. Vậy trang trại của chúng ta liệu đã sẵn sàng cho bước tiến này chưa?